Chào các bạn, mình là Hoàng My, giáo viên đến từ The IELTS Workshop. Và chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel The IELTS Workshop. Hôm nay mình sẽ đem đến cho các bạn một chủ đề rất quen thuộc nếu các bạn đi thi speaking. Chủ đề này vừa đơn giản nhưng mà sẽ có rất nhiều những thứ hay ho để các bạn có thể học được đấy. Thế nên là mình cũng bắt đầu luôn nhé. Và đó là chủ đề mà các bạn thường rất mong chờ khi đi thi, đó chính là study. Vậy thì để cùng xem chủ đề về study sẽ có những câu hỏi gì nhé. Với chủ đề study, các bạn thường sẽ được giám khảo hỏi 4 câu hỏi như sau. What is your area of specialization? Why did you choose to study that major? What kind of school did you go to as a child? Và câu hỏi cuối cùng, what was your favorite subject as a child? Với câu hỏi đầu tiên, khi được hỏi về area of specialization thì với ví dụ mình đưa cho các bạn ngày hôm nay, mình sẽ không nói mình là giáo viên tiếng Anh nữa, mà mình sẽ quay ngược trở lại thời gian là một sinh viên để tình huống này sẽ gần gũi với các bạn hơn và các bạn sẽ học được nhiều điều hơn nhé. Ok, vậy thì xem mình sẽ xử lý câu hỏi này như thế nào nha. So currently, I am a senior at Military Science Academy, majoring in English. And one of the perks of studying language at a military school is that it offers you many opportunities to speak in English with many foreign cadets from the US, Australia, and many other English-speaking countries. So in general, it's very rewarding being a student here. Câu hỏi số 2. Khi được hỏi lý do nào đã khiến các bạn lựa chọn chuyên ngành này thì các bạn hãy đưa ra tình huống cụ thể cũng như điều gì đã thôi thúc khiến các bạn đưa ra lựa chọn này nhé. Well, I've always been in love with languages in general and English specifically. I remember when I was a kid, I used to binge watch Disney Channel for 5 hours straight and kept mimicking what the characters said on TV. Growing up and being influenced by American accent, history, and tradition has aroused a passion in me. And besides, English was what I could do best, so I think this was what motivated me to choose this major. What kind of school did you go to as a child? Với câu hỏi này thì thực ra các bạn chỉ cần nhớ 3 cái loại hình trường phổ biến để các bạn có thể đưa ra câu trả lời thôi. Một là public school, trường công. Hai là private school, trường tư. Và thứ ba là semi-public school, đó là trường bán công. Đó, vậy thì nếu các bạn học trường nào thì hãy trả lời và đưa ra lý do nhé. So I went to public schools for all primary, secondary, and high schools, just like the majority of Vietnamese children back then. It was an affordable choice by my parents because private schools were much pricier. But that's okay. I was still really content with my schools. Môn học yêu thích của các bạn là gì khi các bạn còn nhỏ? Với câu hỏi này thì các bạn đừng chỉ đưa ra một môn học duy nhất thôi nhé, mà hãy đưa ra ít nhất là 2 môn học để câu trả lời của các bạn được đa dạng hơn. Và đừng quên đưa ra lý do, điều gì đã khiến các bạn trở nên thích thú với môn học đấy nhé. As I mentioned earlier, I really had a knack for English, so hands down it's English. But apart from learning languages, I also enjoyed biology. I know it may sound funny, but I really couldn't help myself from wanting to figure out how my body works, how plants grow, and how each equipment is used in the laboratory. So yeah, mình mong phần speaking sample vừa rồi sẽ giúp các bạn ghi điểm thật mạnh với giám khảo trong phòng thi nhé. Và nếu các bạn thích những video như thế này thì đừng quên like, share và subscribe cho kênh của chúng mình nhé, để Tiêu có thể cùng các bạn nhẹ nhàng cán đích IELTS. Và một lần nữa, mình là Hoàng My đến từ The IELTS Workshop và mình sẽ hẹn gặp lại các bạn trong các video tới nhé. Bye bye!